Hay quá, bố vừa đi rồi lại vui tiếp. Tôi nghi lắm, đây là giò dăm bông. Mùi giống lắm. Nhiều người thơm lắm, thơm mùi giò dăm bông lắm. Cái này mà ăn với câu lá sắn ở trong làng thì thôi rồi, nhức nách luôn là sắn thì. Mà sao mà nó dám chặt thế? Cái này giò dăm bông rồi. Đâu? Giò dăm bông tôi thề bảo luôn, tôi ngửi thấy mùi rồi. Ủa giò dăm bông mà. Giò dăm bông, trời ơi, giò dăm bông. Này giò dăm bông của con ơi. Cho con chúa gặp ba bé thơ ốc hóc. Thôi để khui nốt cho vẻ, cái này là nem chua không nhá. Nem chua. Hai cục khác nữa. Ăn đi, ăn đi, ăn đi, ăn đi. Mẹ đâu rồi? Đợi đi. Nói nhỏ vào tai mẹ đi, bảo là một cái giò dăm bông là cái to, còn hai cái bé là nem chua. Nói nhỏ cho mẹ nghe thôi nhá. Không bố chửi đấy. Nem chua. Trời ơi, tối nay lại ăn rực rỡ rồi. Để gọn vào tối ăn.